Ok, thì hôm nay shop mình sẽ test cái con loa Sony XB13 này một cặp stereo ở trên xe máy coi như thế nào nha anh em. Thì ở mức volume mình để hiện tại là 90% một cặp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu test nhạc thử nha. Bài gì ta phải nhớ không? Bao hạnh phúc mới lừng lơ tình yêu cũ. Chạy theo hình đau thương mọi thứ này đã heo mòn. Bên như xưa nước mắt giờ trôi theo vết thương. Đâu sạch bên càng ngày ta có nhau.